Chào mừng các bạn đến với kênh Độc Lạ Tư Duy nhé. Nếu như chịu khó có thể kiếm tiền, thì nông dân đã trở thành triệu phú. Nếu sự kiên trì có thể làm giàu, thì người ăn xin đã trở nên giàu có. Nếu lao động chăm chỉ có thể thay đổi số phận, thì những người giao hàng đã sớm thành người giàu. Đừng lầm tưởng rằng cuộc sống hiện tại của bạn tốt đẹp, bạn sẽ có cuộc sống êm đềm trong tương lai. Hãy suy nghĩ xem, 40 năm trước nếu bạn chỉ cần biết lái xe, bạn đã có một công việc ổn định từ nhà nước rồi. 30 năm trước nếu bạn biết tiếng Anh và máy tính, bạn sẽ được coi là người rất tài giỏi. 10 năm trước nếu bạn có một chiếc taxi, thì bạn có thể nằm ở nhà là ra tiền. Nhưng bây giờ thì sao? Các tài xế taxi cũng không thể tưởng tượng được rằng khắp nơi đều là xe tư nhân, chính là đối thủ cạnh tranh của họ. Máy ảnh kỹ thuật số làm sao có thể tưởng tượng rằng smartphone sẽ đẩy lùi nó. Những người có thể loại trừ bạn không phải là đối thủ cạnh tranh của bạn, mà là sự phát triển của thời đại và tiến bộ công nghệ. Đây là một thời đại tốt nhất và cũng là một thời đại tồi tệ nhất. Thời điểm này không ai có thể vứt bỏ bạn. Những kiến thức và kỹ năng hiện tại của bạn có thể duy trì bạn trong vài năm tiếp theo. Chúng ta đều là con người và đều có 24 giờ mỗi ngày. Tại sao lại có sự khác biệt lớn về những người giàu và người nghèo như vậy? Khi bạn rảnh rỗi bạn đã làm gì? Chơi game mấy tiếng? Hay xem bao nhiêu tập phim? Bạn đã bao giờ thực sự quan tâm đến những thứ có thể nâng cao bản thân mình chưa? Không ai có khả năng bồi bổ kiến thức chỉ trong một ngày, mà nó phải được tích lũy theo hàng tháng hàng năm. Nếu nghe xong video này mà bạn thấy lo lắng cho tương lai, thì hiện tại bạn thực hành vẫn kịp. Nếu bạn không tin tôi thì cuộc sống sẽ cho bạn một bài học không sớm thì muộn. Đừng chọn sống nhàn rỗi trong những năm tháng tuổi trẻ một. Thực ra bản tính con người đều là lười nhác, đều là chạy theo yên ổn và trốn tránh đau khổ. Chúng ta thường ngưỡng mộ thành tích của người khác, rồi kêu ca thế giới bất công. Thế nhưng một con người tham thú yên ổn không chịu nỗ lực thì lấy tư cách gì để kêu ca? Hay, trẻ không vất vả da càng gian nan, cuộc đời không nỗ lực. Sau này bạn sẽ nhận ra rằng, đáng tiếc nhất không phải là không có cơ hội, mà là không chịu nỗ lực, không chịu khổ chịu khó. 3. Nỗi khổ vất vả lúc trẻ không gọi là khổ mà là trải nghiệm. Gian nan lúc già mới khổ, còn trẻ còn khỏe tuyệt đối không được khổ. 4. Nhiều người sở dĩ chưa thể thành công không phải do tư chất bình thường, mà là do chưa đủ nỗ lực. Đừng để đến lúc chân yếu tay mềm mới tiếc ngày xưa. 5. Không trải qua đông lạnh sao thấy được hoa đào. Màu nền đẹp nhất của thanh xuân là phấn đấu. Tinh thần đáng quý nhất là nỗ lực. Càng yên ổn, càng lười biếng, càng dễ bỏ qua. Những cảnh đẹp nhất trong đời 6. Không muốn khổ một đời thì phải khổ nhất thời. Gánh vác được gian nan thì mới xứng đáng với ước mơ. Các bạn thấy kênh này hữu ích nhớ like và đăng ký kênh nhé các bạn. Thử thách 30 giây xem cuộc sống của bạn đang tuyệt vời hay tuyệt vọng. Nếu bạn có thức ăn trong tủ lạnh, quần áo để mặc, ngôi nhà để về và một nơi để ngủ, thì bạn đã giàu có hơn 75% những người đang sống trên trái đất này. Nếu bạn có tiền gửi trong ngân hàng, tiền lẻ trong ví và tiền tiết kiệm trong lệnh, bạn đã nằm trong top 8% những người được coi là dư dả trên thế giới. Nếu sáng nay thức dậy bạn thấy mình khỏe mạnh, thì bạn đã may mắn hơn hàng triệu người không thể sống sót qua tuần này. Nếu bạn chưa bao giờ gặp cảnh chiến tranh hay những tổn thương nghiêm trọng trên cơ thể, bạn đã sung sướng hơn 500 triệu người đang sống đầy đau đớn trên trái đất. Nếu bạn đang đọc được dòng chữ này, bạn đã may mắn hơn gần 1 tỷ người mù chữ trên toàn thế giới. Thì bạn đã thấy cuộc sống mình tuyệt vời thế nào chưa? Một ông chủ đến ngân hàng trên phố vay 500 đô trong 2 tuần. Ngân hàng cho vay nhất định phải có thế chấp, và ông ta dùng chính chiếc xe Volvo đổ trước cửa làm vật thế chấp. Nhưng nhân viên ngân hàng đưa xe vào kho và thực hiện các thủ tục cho vay. 2 tuần sau, ông ta đến ngân hàng chi trả tiền lãi chỉ có 15 đô. Nhân viên ngân hàng phát hiện trong tài khoản của ông ta có mấy chục triệu đô, liền hỏi vị khách hàng tại sao muốn vay tiền. Ông ta nói phí gửi xe 2 tuần 15 đô ở phố này không tìm đâu ra được.
người ta vẫn nói con người hơn nhau ở cái đầu. Quả không sai, khoảng cách xa nhất giữa giới thượng lưu và người nghèo khó có lẽ nằm ở hai chữ tư duy. Không chỉ cần động não để nghĩ cách kiếm tiền, bạn còn phải lưu tâm trong việc sử dụng đồng tiền sao cho hợp lý và tiết kiệm nhất. Có như vậy mới mau sống giàu. Cố lên bạn nhé, cuộc sống vốn dĩ không dễ dàng, mỗi nhà mỗi cảnh, mỗi người mỗi nỗi khổ ăn riêng. Đừng trách người không giúp đỡ mình, cũng đừng giận người không quan tâm mình. Sống trên đời này ai cũng phải tự thân vận động, vui buồn sướng khổ đều phải tự mình cảm nhận. Không ai có thể thực sự hiểu được bạn, vì đơn giản tảng đá không rơi xuống bản thân họ, làm sao họ cảm nhận được gánh nặng đè lên vai bạn. Mệt mỏi ra sao, đau đớn thế nào, trên đường đời chúng ta mãi mãi vẫn phải mạnh mẽ một mình bước tiếp. Người thật sự có thể giúp chúng ta tốt nhất đó chính là bản thân mình. Đăng ký kênh tôi để nâng tầm trí tuệ của bạn nhé. Thuận lợi khó khăn hay thành công, thất bại hay hạnh phúc, đau khổ đó là quy luật của cuộc sống. Bạn phải học cách chấp thuận thì bạn mới có thể tồn tại trong cuộc sống này. Khó khăn không ai có thể biết trước được, nhưng nếu bạn đủ bản lĩnh, tính tích lũy, đủ kinh nghiệm thì chắc chắn bạn sẽ đủ tự tin về vượt qua khó khăn này. Chẳng ai muốn chọn những khó khăn, chẳng ai muốn chọn những cái vất vả. Nếu các bạn bị rơi vào cái dòng xoáy của nghịch cảnh này thì bạn phải cảm ơn, vì bạn đã được trải nghiệm trường đời. Mỗi khó khăn là một bài học lớn để bạn có thể thêm kinh nghiệm hơn, trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn. Và đặc biệt, người nào càng giàu có thì càng gặp nhiều khó khăn hơn. Bạn chỉ thấy những cái thành công, những thứ người ta đạt được ở trên mạng, chứ có ai chia sẻ hết tất cả những khó khăn lên cho bạn biết đâu. Măng tre mất 4 năm chỉ để tăng thêm 3 cm, nhưng từ năm thứ 5 trở đi nó sẽ phát triển thành mạnh mẽ với tốc độ 30 cm một ngày, và chỉ mất 6 tuần để phát triển lên 15 m. Đừng nghĩ 4 năm đầu tiên là vô ích, bởi thời gian đó rễ tre kéo dài hàng trăm mét vuông ở trong đất. Làm người làm việc cũng tương tự như vậy. Đừng lo lắng rằng những nỗ lực làm việc hiện tại không được đền đáp, bởi vì những thứ bạn bỏ ra đang là nền tảng vững chắc cho bạn sau này như rễ tre vậy. Nếu bạn muốn đạt được thành tựu, trước tiên bạn phải có một nền tảng kiên cố vững chắc. Đó là kiến thức, kỹ năng, mối quan hệ, phong cách sống. Một khi đã có đủ, đương nhiên bạn sẽ đạt được những gì bạn mong muốn. Hãy vun vén chất lượng tốt lỗi bên trong của mình. Bạn có thể đi con đường tắt dẫn đến thành công, nhưng nếu nó không đủ vững chắc thì sớm muộn gì cũng rơi vào ngõ cụt. Bạn đã dành bao nhiêu năm để phát triển bộ rễ như tre rồi. Bạn càng xuất sắc, người ghét bạn càng nhiều. Bạn càng tốt đẹp, người hận bạn càng đông. Vì cái tốt của bạn chứng tỏ người khác chưa đủ tốt. Càng ưu tú thì những lời chê trách càng nhiều. Vì vậy, muốn ngồi ở vị trí không ai ngồi được, bạn phải chịu được những cảm giác không ai chịu được. Nếu bạn đang vướng phải nợ nần, nhất định phải nghe hết video này. Lỗi sai số một trong trả nợ chính là càng áp lực về tiền thì tiền càng không về bạn. Có thấy kể từ khi vướng vào nợ nần thì việc kiếm tiền trở nên khó khăn hơn nhiều. Vấn đề không mong muốn tự nhiên dồn dập đến nhiều hơn, khiến bạn phải mất tiền. Thậm chí bạn có tài sản muốn bán để trả nợ mà bán mãi không được. Nếu bạn đang gặp những vấn đề trên là do bạn đang bị ảnh hưởng bởi lực hấp dẫn. Lực hấp dẫn là quy luật khi bạn tập trung vào điều gì thì điều đó càng thu hút nhiều hơn. Với cuộc sống của bạn, nếu bạn đang tập trung vào cảm giác thiếu thốn, khổ sở, bất an về tiền, bạn sẽ thấy tiền bạc về chậm hơn.
thậm chí bế tắc công việc kiếm tiền. Đặc biệt là mấy bạn hay than kiếm được ít như thế này thì làm sao mà trả nợ được, thì chắc chắn các bạn đó cơ hội kiếm tiền tự nhiên mất dần. Các công việc trở nên khó khăn hơn. Một số bạn khác thì than phiền: trời ơi, khoản nợ lớn thế này, khổ quá, áp lực quá, muốn từ bỏ quá. Thì những bạn đó công việc tự nhiên sẽ khó khăn hơn, áp lực hơn, nhiều thứ diễn ra khiến bạn mệt mỏi và muốn từ bỏ hơn. Bạn thấy tôi nói có đúng như bạn hiện tại không? Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn vui vẻ và hạnh phúc nhé. Hãy giúp like và subscribe và đăng ký kênh giúp mình nhé. Cảm ơn các bạn.